Sức khỏe tâm an, mến chào cô chú cùng anh chị em. Khoai lang là một món ăn rất được nhiều người yêu thích. Nó vừa thơm ngon mà lại tốt cho sức khỏe. Hôm nay, Sức khỏe tâm an chia sẻ cách bảo quản khoai lang mà mình để cả năm luôn nó cũng không có bị hư. Nếu như anh chị em mình mua về mà mình chưa có dùng hết, mình để bên ngoài thì khoai nó sẽ dễ bị hư và cái hàm lượng dinh dưỡng nó sẽ mất đi rất là nhiều. Khi mình dùng, nó sẽ không còn ngon nữa. Khoai lang, sau khi mình mua về anh chị em mình dùng không hết mình để ở bên ngoài ánh nắng hoặc là mình đem lên những cái ban công mình phơi nắng nó. Video hôm nay chia sẻ cách bảo quản khoai lang. Cô chú anh chị em mình ở thị thành nơi mà thiếu ánh nắng và không có đất, thì đây là một video rất là hữu ích. Trước khi mình bảo quản mình cần phơi nắng 1 đến 2 hôm để cái hàm lượng nước trong khoai nó rút bớt đi và cái phần khoai của mình nó cũng sẽ ngọt hơn. Cách đầu tiên, anh chị em mình sẽ dùng một cái cuộn giấy. Mình sẽ lấy từng cái củ khoai, mình quấn trong cái phần giấy này. Khi mình bảo quản những củ khoai này, anh chị em mình chắc chắn rằng những củ khoai này nó còn nguyên vẹn, nó không có bị dập nát hoặc là nứt nẻ. Thì bằng cách này, mình bảo quản khoai được rất là lâu. Chỉ trừ ra những cái bà chuột mà nếu như bà phá rồi, thì tâm an cũng bằng bó tay, không có cách nào hơn nữa hết. Còn mình bảo quản bình thường bằng cách này là được mấy tháng luôn, khoai nó cũng không có bị hư. Nếu mình không biết cách bảo quản thì mình để bên ngoài cái phần khoai này độ vài ba hôm thôi, nó sẽ bị hư. Hôm nay mình sẽ chia sẻ 3 cách bảo quản cái phần khoai lang. Cô chú anh chị em mình thấy cách nào tiện dụng thì mình sẽ thực hiện nha. Khoai lang sau khi mình quấn giấy rồi anh chị em mình sẽ đặt hết khoai vô trong một cái rổ này. Nếu cái số lượng khoai mình nhiều thì mình sẽ lấy một cái rổ to hơn. Tiếp theo, anh chị em mình sẽ dùng một cái túi ni lông đen. Mình sẽ bọc lại cái phần khoai này. Nếu khoai mình mua về, mình cho vào túi ni lông trực tiếp thì cái phần khoai lang nó sẽ nảy mầm và nó bị úng. Nhưng với cách mình quấn giấy rồi, mình cho vào túi ni lông thì cái phần giấy nó có nhiệm vụ hút ẩm cái củ khoai lang. Giấy nó sẽ giúp cho củ khoai lang được khô ráo. Vì bản thân cái củ khoai lang nó ở một cái môi trường bên ngoài và sống trong đất. Nếu nó gặp không khí thì cái củ khoai sẽ nảy mầm. Bằng cái cách này mình bảo quản khoai hơn 2 tháng mà nó cũng không có bị hư. Và đây là một cái cách thứ hai. Cách thứ hai này anh chị em mình bảo quản được hơn nửa năm luôn. Mình sẽ chuẩn bị một cái màng bọc thực phẩm. Tiếp theo, anh chị em mình cho cái củ khoai vô chính giữa và mình sẽ quấn cái củ khoai này lại cho thật là kín và chặt luôn. Bằng cái cách này thì khoai lang nó sẽ tránh cái môi trường ẩm ướt và không khí. Nếu mình bảo quản khoai lang không đúng cách thì cái phần khoai lang nó sẽ dễ bị hư lắm. Bằng cái cách bảo quản khoai lang này thì lúc nào cái củ khoai lang nó cũng tươi ngon. Anh chị em mình bọc cái củ khoai lang lại chắc chắn rằng cái củ khoai lang nó phải thật là kín, nó không có bị không khí lọt vào bên trong. Nếu mà cái củ khoai nó bị không khí lọt vào bên trong thì cái hàm lượng dinh dưỡng của nó không có còn được như là một cái thuở ban đầu. Anh chị em mình bọc thật là kín lại cái phần củ khoai này. Khoai lang sau khi mình bọc kín rồi, anh chị em mình sẽ cho nó vô một cái hộp và mình sẽ cho vào ngăn mát tủ lạnh mình bảo quản. Với cái cách bảo quản khoai trong tủ lạnh này anh chị em mình để nửa năm luôn mà cái phần khoai nó cũng không có bị hư. Khi mình lấy ra dùng thì cái hàm lượng dinh dưỡng của củ khoai nó vẫn còn như là cái thuở ban đầu. Và bây giờ, cách thứ ba để mình bảo quản cái phần khoai lang. Anh chị em mình sẽ dùng một cái thùng giấy cạc tông. Tiếp theo nữa là những cái quần áo cũ hoặc là những cái khăn. Cách này thì anh chị em mình bảo quản khoai được nhiều hơn. Nếu như gia đình mình có người thân ở quê gửi những cái củ khoai lang lên nhiều thì anh chị em mình sử dụng cái cách này rất là hợp lý. Khoai lang mình sẽ xếp chúng ngay ngắn vào trong thùng. Tiếp theo, mình sẽ sử dụng một muỗng canh bột soda. Anh chị em mình rắc lên cái phần khoai lang này. Bột soda nó có nhiệm vụ hút ẩm cái củ khoai lang. Và cái cách này thì anh chị em mình bảo quản được khoai nhiều.
Sau khi mình rắc cái bột soda lên cái củ khoai rồi á, mình sẽ dùng một cái khăn mình đậy những cái củ khoai này lại và tiếp tục anh chị em mình sẽ cho những củ khoai mới lên, rồi mình cũng rắc thêm cái phần soda vô. Và cái cách này á thì mình bảo quản khoai được nhiều và rất là lâu. Video cách bảo quản khoai lang hôm nay Sức khỏe Tâm An chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Xin chào.